biết rằng mình đã được gắn với một hệ thống, dù tôi ước gì, thì điều đó cũng sẽ được nhân đôi. Khi tưởng tượng về việc dựa vào hệ thống để không cần lao động mà vẫn đạt được thành công và bước lên đỉnh cao của cuộc đời, nhưng nào ngờ tôi lại không đi theo lối mòn. Tôi trực tiếp ước mình tăng thêm 10 cân. Tôi mong mỗi ngày có thể ngủ đủ 9 tiếng. Tôi mong nửa tháng trong quân sự, nhiệt độ mỗi ngày đều là 20 độ C. Tôi mong mỗi ngày đều được tắm bằng nước ẩm 45 độ C. Nửa tháng sau, chị họ bị chảy nắng đen như than, lại còn tăng cân. Vì bỏng nước nóng và ngủ quá nhiều, chị ấy bị đưa vào bệnh viện. Ôi, bất ngờ nhật ký của chị họ Liễu Như Yên. Lúc này tôi mới biết, hóa ra chị ấy oán hận gia đình tôi đến vậy. Bố tài trợ cho chị ấy đi học. Chị ấy trách bố thiên vị. Tại sao tôi được học trường cấp 3 trọng điểm, còn chị ấy chỉ học trường bình thường? Mẹ giới thiệu việc làm cho gì cả. Chị ấy chửi mẹ giá tạo. Nếu thực sự tốt bụng, sao không trực tiếp cho tiền? Tôi chia sẻ với chị ấy bánh cuốn thịt vịt trường Pháp, nhưng chị ấy lại nghĩ tôi đang khoe khoang trường tốt của mình. Tôi định sau khi vào đại học, sẽ không bao giờ liên lạc với chị ấy nữa. Nhưng không ngờ chị ấy lại thi đậu cùng trường đại học với tôi. Đến trước khi nhập học, tôi bất ngờ nghe được suy nghĩ của Liễu Như Yên. May mắn lúc đó, tôi đã dẫn dụ Thẩm Tú ước nguyện thi đại học được thêm 100 điểm. Như vậy tôi đã được cộng thêm 200 điểm. Còn anh ta phải trả một cái giá đắt. Dù anh ta phải trả giá gì thì kệ thôi. Đó là do anh ta ngu. Trên đời này đâu có bữa trưa miễn phí đâu. Thần Tú hình như là một học sinh giỏi trong lớp của Liễu Như Yên. Nhưng nghe nói gần đây gặp tai nạn giao thông, bị gãy một chân. Chẳng lẽ đây chính là cái giá mà Liễu Như Yên nhắc tới sao? Giờ tên ngốc đó chẳng còn ích gì nữa rồi. Hệ thống, tôi yêu cầu thay đổi đối tượng liên kết. Đổi sang em họ tôi, Tô Uyển Uyển. Nếu cô em họ tốt bụng của tôi biết, dù cô ấy ước gì, tôi cũng sẽ nhận được gấp đôi. Không biết cô ấy sẽ cảm thấy thế nào nhỉ? Liễu Như Yên vừa dứt lời, tôi cảm thấy cả người mình rung lên một cái. Có vẻ như có thứ gì đó đang quan sát tôi. Ngẩng đầu lên, tôi nhìn thấy Liễu Như Yên đang nhìn tôi với ánh mắt phức tạp. Chị họ, có chuyện gì vậy? Uyển Uyển, chị rất vui vì được học cùng trường đại học với em. Thật chứ? Ha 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 ha, tất nhiên rồi. Ha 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 ha. Con bé chết tiệt này đột nhiên lên tiếng làm tôi giật mình. Giờ đã liên kết với cô ấy rồi. Tôi phải nghĩ cách dẫn dụ cô ấy ước nguyện. Dù sao thì ăn nhiều quá cũng hơi béo rồi. Nếu giảm được vài cân thì tốt. Muốn dựa vào tôi để không lao động mà vẫn thành công. Tôi đâu phải người dễ dàng đi theo lối mòn của ai đó. Uyển Uyển, dạo này em có hơi tăng cân không? Có không? Có à? Cảm giác em mặc chiếc quần này có chút chật rồi. Gương mặt cũng tròn hơn nhiều đấy. Ôi mai phải đi học rồi. Vậy em phải làm sao đây? À, nếu có thứ gì đó giúp em thực hiện mọi điều ước thì tốt quá. Phải rồi, nếu có thể thực hiện mọi mong muốn thì tuyệt vời biết mấy. Đúng vậy, nhưng tiếc là không có thứ như thế đâu. Con bé của Nhiên không thông minh lắm. Tôi vừa nói là nó đã mắc câu rồi. Chào Uyển Uyển. Tôi là hệ thống thực hiện điều ước đây. Chỉ cần em ước với tôi sẽ giúp em thực hiện điều ước nhé. Ồ, bắt đầu luôn à? Thật sao? Cậu thật sự có thể thực hiện điều ước của tôi sao? Đúng vậy, chủ nhân. Vậy thì tuyệt quá. Tôi phải suy nghĩ thật kỹ xem nên ước gì mới được. Hừ, kẻ ngốc thì vẫn là kẻ ngốc. Người ta vừa nói là tin ngay. Liễu Như Yên à? Liễu Như Yên, đừng vội mừng quá sớm. Ai là kẻ ngốc thì chưa chắc đâu. Sau một đêm trò chuyện, tôi đã hiểu rõ cách hoạt động của hệ thống. Mặc dù gọi là hệ thống thực hiện điều ước, nhưng thực chất là một cuộc trao đổi với hệ thống. Tóm lại, việc thực hiện điều ước cũng có điều kiện kèm theo. Thông thường, nếu không ảnh hưởng đến người khác, giá phải trả sẽ ít hơn. Nhưng nếu ảnh hưởng đến trật tự xã hội, thì cái giá phải trả sẽ cao hơn nhiều. Còn Liễu Như Yên thì chẳng cần trả giá gì cả, lại nhận được gấp đôi điều ước. Chủ nhân của điều ước, bạn đã nghĩ ra chưa? Muốn ước điều gì? Khi hệ thống đang dụ dỗ tôi, Liễu Như Yên đang ở bên cạnh ăn uống thả ga. Trà sữa đường đầy đủ, gà rán béo ngậy, bánh kẹo cay dầu mỡ sôi sùng sục. Cô ấy ăn như một con thú đói nửa năm, đâu còn dáng vẻ lo lắng về cân nặng tối qua nữa. Xem ra cô ấy đã chắc mẩm rằng tôi sẽ dùng hệ thống để giảm cân. Vậy thì tôi càng không làm theo. Hệ thống, tôi muốn ước tăng thêm 10 cân.
Tốt, chủ nhân. Giảm 10 cân à? Không, tăng 10 cân. Chủ nhân, bạn chắc chứ? Tăng thêm 10 cân. Chủ nhân chắc chắn chứ? Chắc chắn, dạo này tôi đang tập tăng cơ mà. Tôi thấy mình hơi gầy quá. Nhưng thông thường, con gái không phải đều muốn mình gầy hơn sao? Nhưng ai quy định con gái nhất định phải gầy? Tôi muốn khỏe mạnh, không cần yếu đuối. Chỉ có kẻ thù mới mong bạn yếu đuối thôi. Là một cô gái, tôi muốn chạy nhanh, nhảy cao, khỏe mạnh và kiên cường. Sao hắn dám ung dung hưởng lợi, mà cái giá lại do người khác trả? Hắn không phải muốn ăn thả ga mà vẫn gây à? Tôi sẽ làm hắn tăng hẳn 20 cân. Điều ước đã thành hiện thực. Ngay khi tiếng thông báo vang lên, tôi nhìn thấy đùi mình như to ra một chút. Có lẽ vì tôi vẫn luôn tập luyện. 10 cân này được phân bổ đều trên cơ thể tôi. Nhìn chung cũng không đến nỗi tệ. Nhưng Liễu Như Yên thì không may mắn như vậy. Sáng sớm, trời còn chưa sáng. Tôi bị tiếng hét từ phòng Liễu Như Yên đánh thức. Tôi cố nhịn cười, chạy tới gõ cửa phòng cô ấy. Giọng điệu đầy lo lắng. Chị họ, chị sao thế? Có chuyện gì xảy ra vậy? Chị mau mở cửa đi. Nói xong, tôi trực tiếp mở cửa và nhìn thấy phiên bản béo ú của Liễu Như Yên ngồi khóc nức nở dưới đất. Tôi cố gắng kìm nén khóe miệng đang nhếch lên. Giả vờ ngạc nhiên, hét lên. Ôi trời, chị họ. Sao chỉ qua một đêm mà chị béo lên thế này? Vừa dứt lời, tiếng khóc của Liễu Như Yên càng lớn hơn. Liễu Như Yên vốn ít tập thể dục, bây giờ đột nhiên tăng 20 cân. Toàn thân như bị bơm căng khí. Phồng lên trông thấy. Tôi lờ đi ánh mắt tuyệt vọng của cô ấy. Tiếp tục đổ dầu vào lửa. Trời ơi, chị nhìn đôi chân này xem. Rồi cái bụng này nữa. Tôi đã nhắc chị bao nhiêu lần rồi. Ăn vặt xong đừng nằm ngay, ít ăn đồ dầu mỡ. Giờ chị xem, tăng cân rồi chứ gì. Bình thường tôi rất ghét dùng ngoại hình để chèn ép một cô gái. Nhưng với Liễu Như Yên này thật sự quá đã. Trời ơi, chị họ, giờ chị phải làm sao đây? Hôm qua chị vừa đăng ảnh trong nhóm tân sinh viên. Còn hẹn mấy anh khóa trên đi ăn cơm nữa mà. Giờ chị biến thành thế này. Thật sự không biết phải làm sao đây. Họ sẽ không bảo chị là kẻ lừa đảo chứ? Cuối cùng Liễu Như Yên đã giải thích với giáo viên hướng dẫn thế nào. Tôi không biết. Chỉ biết rằng thầy đồng ý rồi. Sau khi xem 2 ngày báo cáo, trường chúng tôi có quy định phải tham gia huấn luyện quân sự. Dù sao cô ấy cũng không thể trốn được. Vậy thì tốt quá. Tôi còn đang lo không có gì vui để xem đây. Ngô Anh gọi điện tới. Lại làm rơi cái cốc trong phòng. Tôi vẫn ngồi bất động ở phòng khách tập yoga. Nhấc mắt lên, thấy anh ta không biết từ lúc nào đã đứng sau ghế sofa. Đang nhìn chằm chằm vào tôi. Chị Vương, có chuyện gì vậy? Chắc chắn là cô ta, chắc chắn con bé chết tiệt này đã ước bậy bạ. Hệ thống kia cũng vô dụng. Sau khi liên kết, lại phải mất 1 tháng mới hủy được. Vô dụng, không thể để con bé chết tiệt đó biết rằng điều ước của nó sẽ được nhân đôi. Nếu không, chắc chắn nó sẽ gây rối. Hóa ra còn 1 tháng nữa à? Uyển Uyển, trông em tăng cân nhiều đấy chứ? Em không trả lời. Nhìn từ đầu đến chân anh ta một lượt, rồi mỉm cười gật đầu. Cười nhẹ nhưng đầy ẩn ý. Tay nắm chặt vào lưng ghế sofa hơn một chút. Anh ta lúng túng lên tiếng. Con gái mà, vẫn nên gầy một chút. Anh nghĩ nếu em giảm thêm 20 cân chắc chắn sẽ đẹp hơn. Giờ em như này, con trai sẽ không thích đâu. Họ có thích hay không thì liên quan gì đến tôi. À, đúng rồi chị họ, chiều nay em đi đăng ký nhập học rồi. Chị định khi nào đi? Chị không phải đã hẹn mấy anh khóa trên đi thăm quanh trường rồi sao? Một ngày nào đó bị tôi chọc tức giận. Liễu Như Yên lườm tôi một cái rồi đùng đùng đóng cửa bước vào phòng. Cô ấy vừa đi vừa mắng rất nhiều. Trường học khá gần nhà tôi. Nhưng trong thời gian huấn luyện quân sự vẫn phải ở nội trú. Vì vậy tôi vẫn phải thu dọn vài bộ quần áo. Đang sắp xếp hành lý. Liễu Như Yên lại bưng một cái bát vào. Bác, ê. Tôi vừa thấy Trương Nghi sắp cúc xong. Thấy tiện tay nên bưng vào luôn. Cảm ơn chị họ. Chị chưa chuẩn bị đồ dùng cho đợt huấn luyện quân sự à? Ôi trời, không nhắc đến huấn luyện quân sự thì chị chết à? Thôi, chị cứ uống thuốc khi còn nóng đi. Tôi nhận lấy bác, vài hớp là đã uống cạn rồi. Cảm ơn hệ thống. Cái giá để tôi tăng 10 cân là mất vị giác trong 1 tuần. Liễu Như Yên thấy tôi uống nhanh như vậy, lại bắt đầu chiến thuật phá hoại của cô ấy. Uyển Uyển, em nói xem, sức khỏe em kém như thế. Vóc dáng cũng chẳng ra gì. Sau này làm sao có bạn trai nào thích em được. À, em thấy ổn mà.
Em còn thấy mình hơi gầy nữa. Hay là em tăng thêm 10 cân nữa cho vừa? Con bé chết tiệt này, trong đầu có vấn đề hay sao? Thôi được rồi, chị họ, em đi tới trường đây. Em sẽ đợi chị ở trường nhé. Nói xong, tôi chẳng thèm nhìn vẻ mặt tái mét của Liễu Như Yên, xách túi lên và bước thẳng ra ngoài. Hệ thống, tôi mong rằng trong nửa tháng huấn luyện quân sự này, mỗi ngày nhiệt độ đều là 20 độ C.